cổ nhá. 1, 2, 3, 4, 5. Tất cả là 5 con hổ. Vậy 5 con hổ sẽ tương ứng với thẻ số mấy nào? Cô mời bạn là thẻ số giúp cô nào. Cô mời Khánh An nào. Các con thấy bạn Khánh An đã tìm đúng thẻ số chưa nhỉ? Chúng mình cùng đọc to với cô nào. Số 5, số 5, số 5. Và trong vườn bách thú ngày hôm nay chúng mình còn có rất nhiều các con vật khác nữa đấy. Các con có muốn khám phá